nha mọi người. Video ngày hôm nay á, Trang nghĩ là sẽ rất là bổ ích cho các bạn học sinh sinh viên hoặc là các bạn mới tập tành makeup và skincare mà mình vẫn chưa rõ và chưa nắm được là mình cần những bước gì, những sản phẩm nào để có thể makeup được nhanh chóng, tiện lợi, đơn giản nè, dễ làm theo nhưng mà lại cho một cái hiệu quả makeup thật là đẹp. Và đặc biệt là những bước này đều nhanh, ngắn gọn và rất là tiện lợi luôn. Bây giờ thì mình cùng vào video nha. Và đầu tiên của bước dưỡng da thì Trang sẽ dùng toner ha. Thì hôm nay Trang sẽ dùng chai toner này của Claire. Em này thì Trang và chị Tiên đã từng review trong một video về các loại toner Hàn Quốc rồi á. Thì mọi người có thể tìm lại video đó để xem phần review của Trang kỹ hơn nha. Thì em này á, giúp cấp ẩm rất là tốt, thấm nhanh nữa mà không nhờn rít, nên là rất là thích hợp để mình dùng trước khi make up nè, hoặc là dùng vào buổi sáng, dùng buổi tối cũng ok. Nói chung là rất là dễ sử dụng. Sau khi dùng toner thì ngay lúc mà da mình còn ẩm như thế này á, Trang sẽ dùng cái serum có chứa hyaluronic acid này của Senka nha mọi người. Thì cái tips nhỏ để mình có một cái lớp nền căng bóng và mềm mịn hơn á, là mình sẽ dùng cái serum có chứa hyaluronic acid trước khi mà mình dùng kem chống nắng hoặc là makeup. Và Trang xin phép là đọc tắt hyaluronic acid là HA nha, cho dễ nói hơn á mọi người. Thì có một cái điểm rất là đặc biệt á, là nếu mà mình dùng những sản phẩm mà có chứa HA trên nền da ẩm á, thì sẽ giúp da ngậm nước được tốt hơn rất là nhiều. Đây là một sản phẩm mới tinh của nhà Senka luôn mọi người. Trang rất là bất ngờ, tại vì á, mua sale á, thì giá chưa tới 300.000 thôi, nhưng mà sản phẩm á, thì có chứa đủ 3 dạng HA luôn. Và 3 dạng HA đó là macro HA, micro HA và HA vi nang luôn. Và theo như hãng Claim á, thì sản phẩm này có thể cấp nước gấp 1,7 lần tức thì. Ngoài ra trong sản phẩm còn có các thành phần từ thiên nhiên như tơ tằm trắng, cám gạo, mật ong, cũng giúp da mình được khỏe mạnh hơn nữa đó. Và sản phẩm này còn được hãng giới thiệu là dịu nhẹ với cả da nhạy cảm, do không chứa cồn khô, không màu và không mùi luôn. Vì lành tính và cấp ẩm tức thì rất hiệu quả nên là Trang hay dùng cả sáng lẫn tối. Kết cấu lỏng vừa, thấm nhanh, không nhờn rít nè, nên là khi mà mình dùng trước khi apply kem chống nắng á, cũng sẽ không làm lớp kem chống nắng bị bết hay là vón nha. Thường thì Trang dùng 2-3 giọt cho toàn mặt. Cảm giác khi mà vừa apply trên da rất là mát nè, và lúc mà dùng xong thì thấy là da mình được cấp ẩm tức thì luôn, rất là rõ rệt luôn á, kiểu mềm mại và căng khỏe hơn. Dùng về lâu về dài thì sẽ giúp da mình không bị bong tróc nè. Và theo Trang thì em này hợp với mọi routine, mọi loại da luôn, ngay cả với da nhạy cảm nha. Và để phù hợp cho các bạn mà mới bắt đầu tập tành skincare và makeup hoặc là các bạn học sinh sinh viên, thì Trang sẽ không dùng kem nền trong video ngày hôm nay, mà dùng cái kem chống nắng có kết cấu như là CC Cream này của Senka. Sản phẩm này được sản xuất tại Nhật luôn nha mọi người. Và cái điểm đặc biệt thì em này có 3 công dụng trong một sản phẩm, là chống nắng nè, dưỡng trắng và dùng như là một lớp lót makeup, giúp nâng tông da và làm mờ lỗ chân lông rất là tự nhiên luôn. Chỉ số chống nắng cao SPF 50+ và PA+++, có thể chống UV đến 98%. Kết cấu dạng serum có màu hồng nhẹ như thế này, khi tán lên da thì tiệp màu rất là nhanh, để lại lớp finish hồng hào tự nhiên cực kỳ, không hề bị trắng bệch, lại rất dễ chịu trên da, không nhờn dính nữa. Dùng lâu dài thì da sẽ dần đều màu hơn, vì có nhiều thành phần dưỡng trắng như tranexamic acid, hoa anh đào và cám gạo. Và tất nhiên thì mình phải kết hợp với cả routine dưỡng da của bạn nếu mà mình muốn dưỡng sáng da hiệu quả nha. Mỗi sáng thì mình chỉ cần dùng toner, serum và em này là đủ rồi, không cần phải dùng thêm kem dưỡng nữa. Đây mọi người có thể thấy là sau khi mà Trang apply và tán đều, vỗ đều cho kem chống nắng thẩm thấu vào da, thì mọi người thấy cái finish nó căng bóng vừa phải thôi, và nâng tông rất là nhẹ nhàng tự nhiên, mọi người thấy không? Thì với giá 195.000 cho một cái tuyết kem chống nắng này Trang thấy sản phẩm này sẽ rất là thích hợp cho các bạn mới tập skincare và makeup nè, các bạn học sinh sinh viên để dùng như là một kem chống nắng sử dụng hàng ngày khi đi học ha mọi người. Và em này cũng rất là thích hợp cho những bạn mà mới tập dưỡng da, có một cái routine dưỡng da cơ bản nữa ha. Và dĩ nhiên vì chỉ là kem chống nắng thôi nên là sẽ có những cái khuyết điểm như là vết thâm mụn hoặc là những nốt mụn và quầng thâm mắt chưa có thể che hết được. Nên là bây giờ thì mình sẽ qua phần thứ hai của video ngày hôm nay, đó là phần makeup. Rồi để bắt đầu thì Trang sẽ dùng kem che khuyết điểm ha. Tại vì đối với những bạn mà mới tập makeup nè,
Và những bạn học sinh sinh viên á, mình sẽ cần một cái lớp nền mỏng nhẹ thôi. Thì như Trang nói ban nãy á, là dùng cái kem chống nắng mà có kết cấu như là CC Cream này của Senka xong á, thì mình sẽ chỉ cần dùng kem che khuyết điểm và phủ phấn thôi là ok rồi. Mình không cần phải có cushion hay là kem nền gì hết ha. Những cái sản phẩm như là cushion hay kem nền nó đều có chi phí khá là cao, và nhiều khi dùng cũng mất thời gian hơn nữa. Và cái kem che khuyết điểm mà Trang hay dùng nhất và cũng có giá rất là phải chăng, rất là thích hợp cho các bạn học sinh sinh viên và các bạn mới tập makeup là cái kem che khuyết điểm dạng lỏng này của Black Ru ha mọi người. Thì mình sẽ apply kem che khuyết điểm này trực tiếp lên trên da ha. Đây Trang sẽ chấm vừa phải thôi, đừng chấm nhiều quá nha mọi người, lên những cái vết thâm mụn mà Trang đang có nè. Và ở phần mà quầng thâm mắt á, thì thay vì mọi người tô cái kem che khuyết điểm một vùng rộng ở ngay dưới phần quầng thâm mắt như thế này á, thì nó sẽ rất là khó tán và làm cho cái vùng này bị cakey và không có được tự nhiên. Nhìn cover nó cũng không có được đẹp nữa. Thì mình sẽ chấm một điểm ở ngay vùng đầu thôi nha mọi người. Đây mình chấm một cái vùng nhỏ như thế này thôi, và ở vùng đuôi mắt một chút xíu. Rồi sau đó thì mình có thể dùng mousse làm bông mousse trang điểm của mọi người, hoặc là cái mousse cushion, hoặc là cọ, hoặc là dùng tay cũng ok luôn. Mình tán cái kem che khuyết điểm đó ra nha mọi người. Mình sẽ kiểu vỗ vỗ như thế này nè, mình không miết nha, mình không miết cái miếng mousse. Cái cách mà che quầng thâm mắt của Trang áp dụng theo cách này nhìn nó khác biệt rõ rệt hơn so với dùng cái cách che khuyết điểm quầng thâm mắt bình thường. Che khuyết điểm quầng thâm mắt, che quầng thâm mắt. Đây mọi người thấy nè, một bên cái sự khác biệt không mọi người. Phủ phấn sẽ giúp lớp nền bám tốt ở trên da hơn và sẽ không bị đổ dầu hay là bị oxy hóa. Đây thì hôm nay Trang dùng phủ phấn phủ này của Sivana ha mọi người. Thì Sivana này là Trang với chị Tiên đã từng review và test cái độ kiềm dầu của em này với em cái phấn phủ dạng nén á mọi người. Đây, Trang sẽ dùng một cây cọ thiệt là to lấy phấn. Em này thì rất là nhuyễn mịn luôn, nên là tạo một cái finish rất là tự nhiên ở trên da, không có bị cakey ha mọi người. Thì Trang sẽ phủ ở vùng chữ T nè, vùng dưới mắt và vùng rìa của khuôn mặt. Không cần phải phủ hết, nhưng mà nếu bạn nào mà da dầu thì mình phủ hết cũng được nha. Sau khi mà mình đã kem nền và phủ phấn xong xuôi thì mình sẽ dùng cái chì kẻ lông mày. Em này có giá khoảng 150 thôi mọi người, rất là phải chăng, nhưng mà Trang dùng thấy rất là thích. Tại vì cái chì là dạng chì đầu mảnh á, nên là rất là dễ vẽ, dễ thao tác. Tuy là đầu mảnh nhưng mà nó sẽ là dạng đầu vát xéo á mọi người, chứ không phải là đầu mảnh mà dạng đầu tròn á, nên là nó rất là dễ vẽ luôn, dễ tạo khuôn, cũng như là gãy sợi lông mày á mọi người. Mình vẽ theo khuôn lông mày tự nhiên, sau đó là mình sẽ tô ở phần bên trong sau. Thì thay vì mình tô như tô màu á, mình sẽ gãy sợi như thế này nha mọi người, gãy sợi theo hướng lông mày mọc. Đây là một cái tips vẽ lông mày tự nhiên của Trang mà Trang vẫn hay thường áp dụng. Sau khi vẽ lông mày xong thì mình sẽ dùng cái đầu cọ mọi người, mình chải để cho cái phần chì nó nhìn tự nhiên hơn, nó không có bị cứng quá. Cái cách bấm mi của Trang cho mi thật là cong và nhìn nó tự nhiên, nó không có bị gãy mi là mình sẽ nhìn xuống ở bên dưới một chút xíu như thế này và bấm nhẹ nhàng, từ từ mình nhấc cái cổ tay lên này mọi người. Thì đây, mi nó sẽ cong ha, mình làm liên tục như vậy 3 lần và chú ý cái lực tay không có quá mạnh nha mọi người. Đây mình nhấc cái đuôi của cái bấm mi lên này, thấy không mọi người? Nhưng mà cái đầu bấm mi này mình vẫn giữ nguyên nha, nó sẽ tạo độ cong cho mi rất là tự nhiên mà không có bị gãy mi. Đó, mọi người thấy không? Thì đây là một cái tips rất là hữu dụng của Trang, đó là mình bấm mi bên nào xong thì mình chuốt mascara ngay cho bên đó để cái lông mi nó không có bị duỗi ra mọi người. Đây thì hôm nay Trang sẽ dùng cái mascara này của Brow Whip. Trang và chị Tiên đã từng review em này rồi. Một cái loại mascara cực kỳ phù hợp cho các bạn mới tập makeup luôn, và các bạn học sinh sinh viên, vì giá rất là phải chăng và chất lượng ok nữa. Đây mình đưa cái chổi mascara vào sát và chuốt từ gốc đến ngọn mi. Mình sẽ nhìn xuống phía dưới nè, mình để cái gương một góc 45 độ so với gương mặt của mình, sau đó mình nhìn xuống như thế này, mình chải mi thì nó sẽ đi đến từng sợi mi và giúp mi cong đẹp hơn, ơi hơn nữa nha mọi người. Một bên là đã chuốt mascara nè và bấm mi hoặc là cong nè, bên thì chưa làm gì nè mọi người. Tiêu chí của video ngày hôm nay thật là đơn giản và thích hợp cho những bạn mà mới tập makeup,
những bạn học sinh sinh viên đi học nè, thì mình sẽ dùng son thôi và mình không đánh má hồng. Thì hai loại son ngày hôm nay Trang có là một loại là son bóng và một loại là son kem lì. Thì mình có thể dùng riêng hoặc là mix hai loại với nhau để có một cái màu son đẹp hơn ha. Thì đây cũng là một cái tips dành cho các bạn mới make up, và cũng là một cái cách mà đánh son mà Trang rất là hay áp dụng đó mọi người. Thì đầu tiên á, Trang sẽ đánh toàn môi, sử dụng cái son tim bóng này của Perfect Diary. Cái này là dòng Big Bear ha mọi người, và Trang dùng màu L310. Đây là kiểu một màu MABB rất là dễ sử dụng. Sẽ dùng màu đậm hơn Romance Zero Vestin này, màu số 23 để đánh ở lòng môn nha mọi người. Đây là một màu đỏ đất, kiểu đỏ cánh hồng khô, rất là đẹp và rất là lạ. Bước skincare đến bước makeup này đều rất là quan trọng và rất là phối hợp với nhau mọi người. Nên là theo Trang mọi người có thể tham khảo cái cách skincare và makeup như thế này để áp dụng khi mà mình đi học hoặc là đi làm mỗi ngày, vì nó rất là nhanh gọn tiện lợi mà cũng cho được cái makeup look rất là xinh xắn tự nhiên nữa nha mọi người.